Bản quyền của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao đã gửi công văn đến Viện Kiểm sát Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh và các cơ quan liên quan trong việc xử lý ông Nguyễn Hữu Linh có hành vi dâm ô bé gái trong thang máy. Sáng mùng 4 tháng 4, nguồn tin của VTC News từ Viện Kiểm sát Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh xác nhận, Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao đã gửi công văn đến đơn vị và các cơ quan chức năng trong việc xử lý ông Nguyễn Hữu Linh, sinh năm 1958, nguyên Phó Viện trưởng Viện Kiểm sát Nhân dân thành phố. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói được phát triển bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Cảm ơn bạn đã tin tưởng sử dụng dịch vụ của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Đà Nẵng, do có hành vi sàm sỡ bé gái trong thang máy tại chung cư trên đường Nguyễn Khoái, phường 1, quận 4, thành phố. Giọng đọc được nghiên cứu và phát triển bởi các kỹ sư Trung tâm Không gian mạng Viettel. Hồ Chí Minh. Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao đề nghị Viện Kiểm sát Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh, Viện Kiểm sát Nhân dân quận 4 phối hợp với các cơ quan chức năng khẩn trương xác minh, phối hợp chặt chẽ, xử lý nghiêm minh, đúng người, đúng tội, đúng pháp luật, bất kể người đó là cán bộ đương chức hay đã nghỉ hưu. Cảm ơn bạn đã tin tưởng sử dụng dịch vụ của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Chung cư nơi xảy ra sự việc. Ảnh Nhật Linh, lãnh đạo Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao chỉ đạo Viện trưởng Viện Kiểm sát Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh phối hợp với cơ quan điều tra và các cấp có thẩm quyền tại thành phố Hồ Chí Minh xác minh, làm rõ sự việc và xử lý nghiêm minh, không bỏ lọt tội phạm, đồng thời phối hợp với các cơ quan chức năng có biện pháp hiệu quả để bảo vệ quyền và lợi ích hợp pháp của nạn nhân. Bản quyền thuộc về Trung tâm Không gian mạng Viettel. Trước đó, trên mạng xã hội xuất hiện đoạn clip gần 1 phút ghi lại cảnh người đàn ông có hành vi sàm sỡ bé gái trong thang máy chung cư. Bản quyền thuộc về Trung tâm Không gian mạng Viettel. Sau khi đoạn clip đăng tải đã nhận được nhiều lượt bình luận, chia sẻ và bức xúc trước hành động của người này. Cảm ơn bạn đã tin tưởng sử dụng dịch vụ của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo, phát thanh từ Trung tâm Không gian mạng Viettel. Vào cuộc điều tra, Công an quận 4 đã xác định được người trong clip là Nguyễn Hữu Linh, sinh năm 1958, nguyên Phó Viện trưởng Viện Kiểm sát Nhân dân thành phố. Bản quyền của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Đà Nẵng. Hình ảnh được cắt từ clip. Đại tá Nguyễn Sĩ Quang, trưởng phòng tham mưu kiêm người phát ngôn Công an thành phố. Cảm ơn bạn đã sử dụng dịch vụ của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Hồ Chí Minh cho biết, hiện Công an thành phố Hồ Chí Minh đã chỉ đạo Công an quận 4 phối hợp khẩn trương, điều tra, làm rõ. Bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo, phát thanh từ Trung tâm Không gian mạng Viettel. Qua nắm bắt sơ bộ, Công an đã xác định được người đàn ông trên, người này không sống trong chung cư mà trú tại Đà Nẵng. Sau khi xảy ra sự việc, người này đã rời thành phố Hồ Chí Minh và về lại Đà Nẵng. Công an quận 4 đang vào cuộc truy tìm để xử lý nghiêm người này. Bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo từ Trung tâm Không gian mạng Viettel. Đến tối mùng 3 tháng 4, ông Linh đã vào làm việc với Công an quận 4 và hiện lực lượng chức năng đang lấy lời khai ông Linh để làm rõ. Ông Linh khai hành động của mình chỉ là nựng bé gái chứ không có ý đồ nào khác. Ngoài ra, ông Linh cũng tỏ ra căng thẳng vì cho rằng bị áp lực dư luận. Cảm ơn bạn đã sử dụng giọng đọc nhân tạo của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Theo quan điểm của Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao, nếu xác định ông Linh có hành vi sàm sỡ bé gái thì phải xử nghiêm theo quy định của pháp luật và bảo vệ quyền trẻ em. Tiếng nói từ Trung tâm Không gian mạng Viettel. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Bùi Tư